người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc mũi hạt bắp như thế này. Đầu tiên, các bạn gây cho Noli một chuỗi gồm 15 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau: chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Chúng ta sẽ xoay một vòng như thế này. Sau đó thì gập ngón tay và giữ ở ngón giữa và ngón cái. Các bạn dùng kim móc đâm vào vòng tròn, kéo lên qua. Sau đó thì chúng ta thắt lại. Đây chính là nút thắt đầu tiên. Bây giờ các bạn sẽ gây cho Noli là 15 mũi móc xích. Sau khi đã tạo xong 15 mũi móc xích, các bạn sẽ lên cho Noli một mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi đơn đầu tiên. Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình là 15 mũi đơn. Mỗi một chân các bạn móc một mũi cho tới hết hàng. Sau khi đã móc xong được là 15 mũi đơn thì các bạn bắt đầu lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta sẽ quay sản phẩm lại. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc hàng mũi hạt bắp đầu tiên. Ở mũi đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi đơn như bình thường. Tới mũi thứ hai chúng ta sẽ bắt đầu mũi hạt bắp bằng cách các bạn sẽ lên một vòng tròn nữa ở trên kim. Sau đó thì chúng ta sẽ đâm kim vào vòng tròn, kéo lên. Các bạn sẽ dùng lực kim móc đi qua hai vòng tròn trên kim. Tiếp tục chúng ta lấy len lên, đâm vào chân móc, kéo lên, đi qua hai vòng tròn trên kim. Lấy lên, đâm xuống, kéo lên, đi qua hai vòng tròn trên kim. Tiếp tục lấy lên, đâm xuống, kéo lên, đi qua hai vòng tròn trên kim. Tiếp tục lấy lên, đâm kim xuống, kéo lên, đi qua hai vòng tròn trên kim. Khi này trên kim móc đã xuất hiện là 6 vòng tròn, tương ứng với 5 mũi kép ở bên dưới. Chúng ta sẽ sử dụng kim móc quấn một vòng tròn nữa. Sau đó thì kéo lên qua cả 6 vòng tròn trên kim. Các bạn sẽ sử dụng ngón giữa để đẩy phần đằng sau của mũi móc lên để cho mũi móc được nổi hơn. Sau đó thì ở mũi chân mũi bên cạnh các bạn sẽ móc một mũi đơn bình thường. Chúng ta đã được một mũi hạt bắp đầu tiên. Tiếp tục ở chân bên cạnh các bạn cũng làm giống như mũi hạt bắp đầu tiên bằng cách là chúng ta sẽ móc 5 lần mũi kép đơn vào cùng một chân. Sau đó thì kéo lên qua cả 5 mũi đó. Cụ thể như sau: các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi, kéo lên, đi qua hai vòng tròn, lấy lên, đi qua
chúng ta được 2 chân mũi. 3, 4, 5. Khi đã móc được 5 mũi thì ở trên kim sẽ có 6 vòng tròn. Chúng ta lấy len và đi qua cả 6 vòng tròn ấy. Đâm vào chân bên cạnh, các bạn sẽ móc một mũi đơn. Sau khi móc hết hàng đầu tiên, các bạn sẽ lại tiếp tục móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta sẽ quay sản phẩm lại. Mỗi một chân móc, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Đây chính là mặt sau của sản phẩm. Còn mặt trước của sản phẩm thì nó sẽ như thế này. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!